Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh Thỏ Đi Thôi. Trước khi mà đến với tập mới thì cho mình xin phép tóm tắt lại tập trước một xí. Ở tập trước thì chúng ta đã đến tham quan đảo Thỏ, là cái mảnh đất đầu tiên hình thành nên thành phố Saint Petersburg. Ở đó thì có hai công trình tiêu biểu là Đại Thánh đường Peter and Paul, nơi an nghỉ của các đời sao hoàng từ Peter Đại Đế đến vị vua cuối cùng. Và công trình thứ hai là nhà tù, nơi giam giữ nhiều nhân vật chính trị cách mạng. Sau đó chúng ta đã đến ăn quán ăn Trung Hoa mà Thỏ rất là tâm đắc. Và cuối cùng là check-in con tàu chiến hạm Rạng Đông Aurora. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục hành trình khám phá Saint Petersburg cùng Thỏ. Doorways and drill. Unlock the emergency star key. Mình đang ngồi ăn sáng để chuẩn bị cho ngày mới ngày hôm nay thì tự nhiên mình nghe một cái tiếng chuông báo động. Sau đó thì có thông báo bằng cái tiếng Nga nhưng mà mình không hiểu là thông báo gì hết. Thì sau cái tiếng Nga thì khách sạn cũng thông báo bằng tiếng Anh, thì mình nghe được là hệ thống báo cháy đã được kích hoạt, vui lòng di chuyển ra cửa thoát hiểm gần nhất. Thì tính ra là cũng tại cái miệng của mình luôn mọi người. Trước đó thì khi mà đến khách sạn mình có nói với bạn mình là để mình nghiên cứu xem là cái lối thoát hiểm gần phòng mình nhất á thì nó nằm ở đâu, để mà có cháy hay gì á thì còn biết đường mà chạy. Mà không chỉ riêng ở khách sạn này, bất kỳ một cái khách sạn nào mà mình đến lưu trú thì mình đều coi cái lối thoát hiểm trước để phòng hỏa hoạn. Thì đến bây giờ không tìm content nhưng mà content tự tìm tới mình. Đó là cháy thiệt rồi mọi người. Phòng mình đang ở tầng 10 và hiện là mình đang phải di chuyển bằng cầu thang thoát hiểm để xuống mặt đất. Nhưng mà đi du lịch vào mùa đông cũng có hơi bất tiện là mình phải mặc rất là nhiều lớp áo. Mặc dù là biết là cháy nhưng mà mọi người cũng phải giữ cho mình một cái sự bình tĩnh và nhớ là phải mặc đầy đủ các áo rồi hãy chạy xuống. Bởi vì nhiều khi á, là cháy nó chưa có cháy tới mình mà cái lạnh nó đã làm mình chịu không có nổi rồi. Hiện tại mình đang khoác lên người khoảng gần 3 đến 4 kg để đi bộ xuống 10 tầng. Nội cái áo khoác dày ở bên ngoài đã là 2 kg mấy rồi mọi người. Cho rất là mệt luôn. Thì trước khi mình đi thì mình cũng nhanh chóng là mình đem theo điện thoại nè, tiền và đặc biệt là passport. Còn lại thì mình bỏ lại hết. Spa. Cái cô này thậm chí còn chưa mặc đủ đồ ấm nữa này mọi người. Cô đã có mặt ở đây rồi. Mọi người có nghe tiếng xe cứu hỏa không? Mình thấy cũng đông người di chuyển xuống mặt đất hết rồi, mà thấy ai cũng hình như là không có hiểu chuyện gì. Ở trong mọi người cũng có vẻ rất là bình tĩnh. Không biết là cháy ở tầng mấy ha. Mọi người thấy là mặc dù cháy nhưng mà đa số mọi người ai cũng đều bình tĩnh mặc đồ giữ ấm hết. Bởi vì cái lạnh ở mùa đông ở Nga rất là khủng khiếp luôn. Mình đã phải nhập viện trước đó rồi nên là mình rất là sợ.
Nhưng mà không biết là cháy thật hay là diễn tập hay là sao, hay là báo nhầm hay sao ta, mình cũng không rõ. Nên là thôi để mình đi tới quầy lễ tân khách sạn để hỏi thử. Với lại là ở trong đó thì nó có cái hệ thống lò sưởi, nó sẽ ấm hơn là mình đứng ở ngoài đây. Chưa kịp hỏi lễ tân nữa mọi người thì lính cứu hỏa đã đến rồi nè. Vậy là cháy thiệt á mọi người. Не открывается, концепция. Thì với 3 phần hoang mang, 7 phần nhiều chuyện thì mình đi theo chú lính cứu hỏa. Thì rõ ràng là mấy chú đã lên tòa khách sạn của mình đã hỏi lễ tân thì lễ tân xác nhận là có một cái phòng nào đó đang nấu ăn thì làm cháy, nhưng mà không sao hết, chứ đám cháy nó cũng nhỏ và sẽ được dập tắt thôi. Thỏ thấy ở đây thì lực lượng chữa cháy rất là nhanh luôn. Tính ra là từ lúc mà báo cháy rồi tới cái lúc mà Thỏ chạy xuống đất là chưa tới 5 phút mà mấy chú lính cứu hỏa đã đến rồi. Nhanh thực sự luôn mọi người. Sau khi mà được thông báo mọi thứ đã ổn rồi thì mình lên lại phòng và chuẩn bị đồ cho hành trình ngày hôm nay. Thỏ đang đi trên trục đường đại lộ Nevsky. Đây là con đường chính của Saint Petersburg. Nơi đây sẽ tập hợp nhiều cái công trình đại diện cho nhiều phong cách khác nhau. Theo mình thấy thì con đường này cũng chính là con đường sầm uất nhất của thành phố. Nhiều người nói vui á, là nếu mà bạn chưa đi bộ trên đại lộ Nevsky thì nghĩa là bạn chưa đến Saint Petersburg. Thật ra thì cái đại lộ này nó đã được quy hoạch từ thời Peter Đại Đế để làm cái con đường nối liền trung tâm hành chính với các tuyến đường dẫn về Moscow và các thành phố ở phía nam. Cái thùng Noel mà người ta sợ ai lấy hay sao, người ta bỏ vô cái thùng nè. Nằm trên đại lộ Nevsky tấp nập giữa lòng thành phố Saint Petersburg hùng vĩ, địa điểm đầu tiên mà Thỏ đến ngày hôm nay đó chính là nhà thờ chính tòa Đức Mẹ Kazan, hay còn gọi tắt là nhà thờ Kazan. Thì nơi đây không chỉ là một công trình tôn giáo đơn thuần mà nó là một tuyệt tác kiến trúc, một cái chứng nhân lịch sử kể câu chuyện về niềm tin, quyền lực và chiến thắng của nước Nga. Mặt tiền chính của nhà thờ tạo thành hình cánh cung dài 111 m với 94 cột đá vôi. Khi mà mới khai thác thì cái loại đá này khá là mềm và xốp, dễ cho các nghệ nhân chạm khắc những cái chi tiết tinh xảo trên đầu cột. Nhưng mà sau một cái thời gian tiếp xúc với không khí thì nó sẽ tự cứng lại như là thép, giúp cho công trình sẽ chịu được cái sự khắc nghiệt của thời tiết Nga suốt hàng trăm năm. Lẽ ra thì phải có 2 hàng cột như vậy nè, ở cả phía Bắc và phía Nam, tạo thành một cái vòng tròn khép kín bao quanh cái quảng trường. Nhưng mà vì thiếu kinh phí, chỉ có hàng cột ở phía Bắc hướng ra đại lộ Nevsky là được hoàn thiện thôi. Mọi người hay đến đây thì thường nhầm tưởng rằng là đây là mặt tiền trước của nhà thờ, nhưng mà không phải nha. Trong truyền thuyết chính thống giáo Nga và cả Công giáo phương Tây
các nhà thờ thì sẽ phải bắt buộc là được xây dựng trên một cái trục cố định. Bàn thờ thì sẽ phải luôn hướng về phía đông. Đây là cái hướng mặt trời mọc, tượng trưng cho Chúa Kitô, ánh sáng của thế giới và sự phục sinh. Thì lối vào chính thường nằm ở phía tây, bởi vì khi mà giáo dân đi từ cửa vào bàn thờ thì nghĩa là họ đi từ bóng tối ở phía tây hướng về ánh sáng ở phía đông. Khi mà Sa Hoàng Pâu I là con trai của nữ hoàng Catherine Đại Đế quyết định xây dựng một cái nhà thờ Kazan, thì ông chọn một cái vị trí cực kỳ là đắc địa nhưng mà cũng rất là thử thách, ngay sát đại lộ Nevsky, mà đại lộ Nevsky lại là trục đường hướng đông tây. Vậy nếu mà xây đúng quy tắc bàn thờ hướng đông, có nghĩa là nhà thờ sẽ phải song song với đại lộ này, thì cái phần hông của nhà thờ sẽ phải đối diện trực tiếp với lại đại lộ sầm uất nhất thành phố. Thì trong cái kiến trúc cổ điển, cái việc mà để sườn nhà thờ quay ra mặt tiền phố lớn là một cái điều rất xấu và thiếu cái sự tôn nghiêm. Thì để giải quyết cái bài toán này mà không có phạm vào bất kỳ một cái luật tôn giáo nào, thì kiến trúc sư đã dùng một cái tuyệt chiêu là ông đã giữ đúng cái quy tắc. Bàn thờ bên trong của nhà thờ Kazan vẫn hướng về phía đông, lối vào thật sự vẫn nằm ở phía tây, và phần hông của nhà thờ ông đã dựng lên hàng cột vòng cung làm cái mặt tiền giả của nhà thờ. Khi mà bạn đứng ở đại lộ Nevsky nhìn vào, bạn sẽ thấy một cái mặt tiền cực kỳ lộng lẫy và hùng vĩ như thế này, nhưng đây chỉ là mặt tiền giả mà thôi. Vị kiến trúc sư tạo ra công trình này đúng là tài ba luôn ha, nhưng mà ít ai biết rằng là vị kiến trúc sư này chỉ là một nông nô thuộc quyền sở hữu của một gia đình bá tước giàu có quyền lực của nước Nga thời bấy giờ. Thì vị bá tước này là chủ nhân của kiến trúc sư, nhưng mà ông có một cái tầm nhìn và nhìn ra được cái tài năng nghệ thuật của kiến trúc sư, nên là thay vì là ngược đãi thì vị bá tước đã cho ông đến Saint Petersburg để học tập và cho ông đi du học ở châu Âu, cụ thể là Ý và Pháp, cùng các người con trai của bá tước. Thì sau khi mà về nước thì vị bá tước này đã trao trả tự do cho kiến trúc sư. Khi mà Sa Hoàng Pâu I muốn xây dựng nhà thờ Kazan thì chính cái vị bá tước này đã tiến cử ông. Việc mà một cụ nông nô được giao trọng trách xây dựng nhà thờ quan trọng nhất đế quốc đã gây ra một cái địa chấn trong giới quý tộc Nga thời bấy giờ. Họ mỉa mai gọi đây là nhà thờ của tên nông nô, nhưng mà kết quả là ông đã để lại một cái công trình thì khiến tất cả phải im lặng. Mình đi vào cái lễ Giáng sinh của Nga nên là ở đây cũng bắt đầu trang trí Giáng sinh. Họ làm một cái mô hình giống như là quả cầu tuyết. Bên trong thì hình như là tái hiện lại cái cảnh mà Chúa ra đời. Khi mà vào tham quan nhà thờ Kazan này thì sẽ không tốn phí nha mọi người. Hình như là mọi người đang làm một cái lễ gì đó mình cũng không rành, và mình không được phép quay phim tại khu vực mà mọi người đang làm lễ. Mái vòm của nhà thờ Kazan có đường kính 17,7 m. Đây là một trong những công trình đầu tiên trên thế giới sử dụng khung sắt để nâng đỡ mái vòm, thay vì là xây bằng gạch đá hoàn toàn. Kỹ thuật này đã đi trước thời đại, giúp mái vòm trông nhẹ nhàng và thanh thoát hơn rất là nhiều. Khi bước vào bên trong, các bạn sẽ thấy được là 56 cột đá granite hồng. Đây là những cái cột đá nguyên khối được mang về từ vùng Phần Lan. Màu hồng nhạt của đá kết hợp với ánh nến lung linh tạo ra một cái không gian cực kỳ ấm áp và huyền ảo, khác hẳn với lại sự lạnh lẽo thường thấy của các nhà thờ bằng đá. Bên trong nhà thờ sẽ có bức Đức Mẹ Kazan, mô tả biểu tượng Đức Mẹ Maria hơi nghiêng đầu về phía Chúa Hài Đồng. Ở đây chỉ là một cái bức phụ bên ngoài thôi, còn bức chính thì nằm ở khu vực bàn thờ mà mọi người đang làm lễ. Sẽ luôn có những cái dòng người xếp hàng rất là dài để chờ hôn và cầu nguyện tại bức Đức Mẹ ấy.
Mọi người có thắc mắc là tại sao cái bức vẽ Đức Mẹ Maria lại có tên là Đức Mẹ Kazan không? Thì đây là cái cách gọi bức ảnh thánh dựa theo cái địa danh nơi cái bức ảnh đó được tìm thấy. Thì cái tên này bắt nguồn từ thành phố Kazan, thủ phủ của Cộng hòa Tatarstan thuộc Nga ngày nay. Sau một cái trận hỏa hoạn kinh hoàng thiêu rụi thành phố Kazan vào năm 1579 thì có một cái cô bé 9 tuổi tên là Matrona đã nằm mơ thấy Đức Mẹ. Giấc mơ, Đức Mẹ chỉ cho cô bé vị trí bức ảnh thánh đang bị chôn vùi dưới cái đống đổ nát của một cái ngôi nhà đã cháy. Thì người dân đã đào lên và tìm thấy một cái bức biểu tượng đẹp lạ lùng, hoàn toàn là không bị lửa làm hư hại. Từ đó thì cái bức này được gọi là Đức Mẹ Kazan để ghi nhớ lại cái nơi mà nó xuất hiện. Cái việc gọi tên kèm địa danh giúp phân biệt các hình thái hoặc phép màu khác nhau mà chính thống giáo hay là công giáo tin rằng là Đức Mẹ đã hiển linh. Nó giống như cái việc mà người Việt Nam mình gọi là Đức Mẹ La Van ở Quảng Trị hay là Đức Mẹ Tà Bao ở Bình Thuận cũ. Tên gọi gắn liền với nơi mà phép màu xuất hiện. Nhưng mà đây không phải là cái bản gốc mà người ta từng đào lên. Sao Hoàng Peter Đại Đế lúc đó muốn có sự bảo hộ của Đức Mẹ dành cho vương triều, nên là ông đã cho làm một cái bản sao hoàn hảo từ chính cái bản gốc ở thành phố Kazan. Nhưng mà cái bức ảnh gốc ở Kazan thì thật ra cũng đã bị đánh cắp và đốt phi tang vào năm 1904. Vì bản gốc đã mất nên là hiện nay có hai cái bản sao quan trọng nhất được coi là có giá trị tương đương về mặt tâm linh, một cái ở ngay đây và một cái ở Moscow. Thì người dân Saint Petersburg tin rằng đây mới là bản linh nhất, bởi vì nó bảo vệ thành phố qua bao cuộc chiến, điển hình là trong những cái giờ phút mà sinh tử nhất của Thế chiến thứ hai. Khi mà bom đạn bủa vây thì người ta kể rằng là lãnh tụ Stalin đã bí mật ra lệnh cho một cái chiếc máy bay chở bức Đức Mẹ Kazan này bay vòng quanh ranh giới thành phố. Thì ngay sau đó thì quân đội Nga đã giữ vững được cái phòng tuyến và cuối cùng là phá tan vòng bay. Dù thực hư như thế nào thì câu chuyện này đã biến bức này thành biểu tượng của sự bảo hộ không thể xuyên thủng. Bên trong nhà thờ còn có một cái ngôi mộ của nhân vật vĩ đại của lịch sử nước Nga. Ông chính là thống chế Mikhail Kutuzov. Ông là người đã trực tiếp đối đầu và đánh bại thiên tài quân sự Napoleon khi mà bị hoàng đế nước Pháp này xâm lược nước Nga vào năm 1812. Thì trước khi mà lên đường chỉ huy quân đội thì ông đã quỳ xuống cầu nguyện trước bức Đức Mẹ Kazan. Thì việc an táng ông tại đây biến nhà thờ thành một cái biểu tượng của lòng yêu nước. Người anh hùng nằm lại ngay dưới chân người bảo hộ của dân tộc. Cobblestones beneath my feet. The morning air is cold and sweet. Pigeons circle soft and slow above the square where old winds blow. And hums a gentle song. I've wandered here my whole life long. Gold domes shine against the sky as clouds drift softly rolling by. Sau khi mà tham quan nhà thờ Kazan thì giờ Thỏ sẽ đi ăn trưa tại một cái quán ăn người Việt Nam kế bên nhà thờ luôn. Ở quán này thì mình xem trên Google Maps thấy cũng có một cái vài chi nhánh khác. Vừa vô là mọi người sẽ thấy hương vị quê hương liền luôn. Có nước tương nè, tương ớt Việt Nam. Mình gọi một phần phở bò và một phần cơm chiên.
Menu ở đây thì cũng đa dạng, nhiều món Việt Nam như là phở nè, cơm chiên, nem rán, chả giò hay có gỏi nữa. Nước phở ở đây thì ăn cũng tạm được thôi, tất nhiên là không thể nào bằng ở Việt Nam rồi mọi người, nhưng mà sau qua đây nhớ rau giá ở Việt Nam ghê luôn á. Ở đây có vài chị em cộng giá thôi. Cơm chiên hải sản ở đây ăn ngon lắm nên là rất recommend mọi người ăn cái món cơm chiên này nha. Tổng phần ăn của mình hết 1.240 rúp. Mọi người có thể tham khảo quán ăn này. Ở quán ăn này thì mình gặp các bạn nhân viên người Việt cũng rất là dễ thương. Mấy bạn đó hỏi tụi mình là tụi mình đi tự túc hay là đi tour, thì mấy bạn khen là sao tụi mình đi hay quá vậy, tại vì Nga đi tự túc khó lắm. Mình có hỏi là ủa sao lại khó, thì mấy bạn đó nói là tại vì người Nga không có biết nói tiếng Anh, khó giao tiếp, rồi không có Google Maps hay là mạng chập chờn nữa. Thì mấy cái này á, cá nhân thỏ thì mình thấy không sao hết. Thì bạn nào có coi cái tập trước thì mình cũng có hướng dẫn chi tiết cho mọi người về cái vấn đề này rồi đúng không, nên là cũng không khó lắm đâu. Mà đặc biệt là ở Saint Petersburg nha, mình thấy là họ nói tiếng Anh nhiều lắm, nhiều hơn là ở Moscow. Ở những nơi mà mình đến thì đa số là mọi người đều nói được tiếng Anh. Mà nhiều khi là cái người mà mình hỏi á, họ không biết nói tiếng Anh, nhưng mà ở gần đó mà có ai nói được tiếng Anh thì khi mà họ nghe, họ cũng tự chủ động chạy lại họ phiên dịch cho mình. Thật sự thì mình thấy người nghe họ tốt bụng và họ nhiệt tình thật sự, nên là mọi người cứ yên tâm. Đằng kia chính là tòa nhà Singer House. Cái tên này cũng không quá xa lạ với người Việt Nam mình đâu, bởi vì đó chính là hãng máy may Singer huyền thoại của Mỹ. Các bà, các mẹ mình ngày xưa cũng hay dùng. Nhưng mà thời xưa mà nhà nào mà có một cái máy may Singer này thì phải nói là khá giả lắm mới có được luôn. Nhà mình hồi xưa thì cũng thuộc diện khó khăn á, nên là không có. Thậm chí là cái máy may Singer này á còn được coi là một cái tài sản tích trữ luôn mà. Nếu mà túng thiếu quá thì người ta cũng có thể mang cái máy này đi cầm cố hoặc là bán lại với cái giá rất là cao, bởi vì máy cực kỳ tốt và bền. Thì tòa nhà Singer House này chính là trụ sở của tổng công ty Singer tại Nga. Nó đóng một cái vai trò là đầu não kinh doanh cho toàn bộ đế chế máy may của họ tại khu vực Đông Âu. Ban đầu thì cái công ty Singer muốn xây một cái ngôi nhà chọc trời theo cái kiểu Mỹ giống ở New York đó, nhưng mà tuy nhiên luật quy hoạch của Saint Petersburg thời đó cực kỳ nghiêm ngặt. Đó là không có một cái tòa nhà nào được phép là xây cao hơn cung điện mùa đông, ngoại trừ là các tháp chuông của nhà thờ. Nên là khi mà đến khu vực trung tâm của Saint Petersburg, các bạn sẽ thấy là các tòa nhà nó sẽ thấp, tương đối là đồng nhất đến ngày nay. Không phải là họ không thể xây dựng được các tòa nhà chọc trời, mà là họ muốn bảo tồn di sản. Thì để ăn gian cái điều luật đó thì kiến trúc sư đã thiết kế một cái tòa nhà 6 tầng, nhưng mà ông đã điểm thêm một cái tháp kính hình quả cầu rực rỡ ở trên đỉnh. Thì cái quả cầu này tạo cái cảm giác là tòa nhà này nó cao hơn, nhưng mà thực tế thì không hề vi phạm bất kỳ cái luật chiều cao mái nhà nào. Ngày xưa vào đầu thế kỷ 20 thì tòa nhà này đã có thang máy, hệ thống gió và sưởi ấm tự động, thậm chí là hệ thống tự làm sạch tuyết trên mái nhà luôn. Thì cái điều này là một cái điều cực kỳ xa xỉ thời bấy giờ. Sau cách mạng mà xóa bỏ chế độ phong kiến Nga năm 1917 thì tòa nhà đã được quốc hữu hóa và trở thành nhà sách thành phố. Thì đây là cái nhà sách lớn nhất và nổi tiếng nhất của Saint Petersburg. Các bạn có thể tìm thấy mọi thứ từ bưu thiếp, quà lưu niệm đến những cái cuốn sách nghệ thuật đắt giá. Mọi người có thể vào đây để mua đồ về làm quà. Giá cả thì mình thấy cũng hợp lý và mẫu mã chất lượng đẹp hơn ở ngoài.
Nhưng mình có lựa được một cái magnet này để về làm kỷ niệm. Xinh hen. Giá thì là 200 rúp cho một cái như thế này. Ở ngoài thì mình thấy cũng có bán, cũng tầm 150 rúp, nhưng mà mình thấy cái mẫu mã sẽ không đẹp bằng ở trong này. Và Thỏ sẽ đi tiếp để đến địa điểm tham quan tiếp theo. Công trình này cũng nằm trong cái khu vực gần đây luôn. Từ tòa nhà Singer House đi bộ dọc theo con kênh vài bước là mọi người sẽ đến. Bạn nào mà sắp xếp lịch trình thì các bạn lên kế hoạch những cái địa điểm tham quan nào mà gần nhau á, thì xếp nó vào chung một cụm để đi trong một ngày, để nó đỡ mất cái thời gian mà mình di chuyển. Và các bạn nhớ là kiểm tra những cái địa điểm đó thời gian đóng cửa các ngày trong tuần trên app GenNetMap nha. Tại vì không có giống như là ở Việt Nam là hay đóng cửa vào thứ Bảy, Chủ nhật đâu, mà thường á mỗi địa điểm sẽ có cái ngày đóng cửa trong tuần khác nhau. Như là địa điểm tiếp theo mình đến thì sẽ đóng cửa vào thứ Tư, nên là các bạn nhớ check cái điều này trước nha. Trước mặt mình đó chính là nhà thờ Chúa Cứu Thế trên Máu Đổ. Cái tên nghe bi kịch nha mọi người, nhưng mà đúng thật là vậy luôn. Nơi đây đã xảy ra một cái câu chuyện bi thảm mà xí nữa khi mà vào trong á, Thọ sẽ kể cho mọi người nghe. Dọc bên ngoài lối đi vào nhà thờ sẽ có rất là nhiều kiosk bán quà lưu niệm hay là tranh vẽ. Mọi người có thể tham khảo, nhưng mà theo cá nhân của mình thấy thì các mẫu sẽ không được đẹp bằng ở bên trong nhà sách Singer House khi nãy. Người Nga họ rất là thích nghệ thuật, đặc biệt là tranh vẽ, nên là mọi người cũng sẽ dễ bắt gặp những cái hình ảnh cô chú bán tranh vẽ ở mọi nơi. Trong khi toàn bộ Saint Petersburg đa số sẽ mang phong cách châu Âu, thì nhà thờ Chúa Cứu Thế trên Máu Đổ lại mang phong cách Nga thuần túy với đặc trưng là mái vòm củ hành. Ở đây có 9 mái vòm củ hành. Mỗi cái mái vòm là một cái kiệt tác tráng men màu sắc rực rỡ, như là màu xanh dương nè, màu vàng, trắng, xanh lá với các cái họa tiết hình học khác nhau. Theo cá nhân Thỏ thấy thì nhà thờ này trông giống nhà thờ Thánh Basil ở quảng trường đỏ ở Moscow. Mọi người có thấy vậy không? Trước nhà thờ sẽ có một cái công viên rất là rộng. Mọi người hay đứng từ công viên này để check in chụp hình ở đây, sẽ thấy được cái mặt rất đẹp của nhà thờ. Thỏ đi vào đầu mùa đông nên tuyết cũng bắt đầu đóng băng trên thảm cỏ. Giờ ngồi edit mà thực sự là nhớ nước Nga quá trời luôn. Không có cái nơi nào mà làm mình cảm thấy lưu luyến đến vậy luôn. Старушка кормит птиц с ладошки. Все так спокойно, все так светло. Утро такое, мне повезло. Я иду не спеша, дышит вольно душа. Солнце греет меня, это лучшее из дня. Nhà thờ này khi mà vào tham quan thì sẽ phải tốn phí. Giá vé lúc mà Thỏ đi sẽ là 450 rúp. Không có giống như cái sự uy nghiêm trầm mặc của nhà thờ Kazan. Không gian ở đây rực rỡ sắc màu và lộng lẫy hơn nhiều. Điều đầu tiên mà đập vào mắt của Thỏ đó chính là những cái bức tranh đầy màu sắc của toàn bộ tường và trần ở nơi đây. Thì qua cái màn hình thì chắc là mọi người sẽ nghĩ đây là những cái bức tranh vẽ trên tường, đúng không? Nhưng mà thật ra là ở đây không hề có bất kỳ một cái nét vẽ bằng sơn nào trên tường hết. Hơn 7.500 m² tường và trần được bao phủ hoàn toàn bằng tranh khảm đá mosaic.
Thì đây là một trong những cái bộ sưu tập mosaic lớn nhất trên thế giới. Nó có hàng triệu mảnh đá nhỏ, từ cái đá quý nè, đá bán quý và thủy tinh màu được ghép tỉ mỉ lại với nhau. Các bức tranh sẽ tái hiện lại cuộc đời của Chúa Giêsu. Vì làm từ đá và thủy tinh nên là màu sắc này nó sẽ được vĩnh cửu và không bao giờ bị phai nhạt theo thời gian như là tranh vẽ. Để hoàn thiện hệ thống tranh khảm mosaic khổng lồ bao phủ diện tích này thì các nghệ nhân đã mất một cái khoảng thời gian kỷ lục là hơn 10 năm chỉ riêng cho cái việc khảm tranh, trong số là 24 năm xây dựng toàn bộ nhà thờ. Mỗi 1 mét vuông tranh mosaic đòi hỏi là phải có hàng chục ngàn mảnh đá và thủy tinh màu. Các nghệ nhân đã phải chọn màu thủ công nè, mài dũa lại từng cái mảnh nhỏ xíu và ghép chúng lại sao cho là các mảng màu nó phải chuyển động một cách mượt mà như là tranh vẽ. Thì hơn 10 năm để khảm những cái bức tranh này, nhưng mà thật ra thì họ đã dùng cái kỹ thuật để tiết kiệm cái thời gian rồi đó, là họ không có ghép trực tiếp lên tường mà dùng cái kỹ thuật gọi là khảm ngược. Nghĩa là cái bức tranh này được các họa sĩ nổi tiếng phát ấu trên một cái tỷ lệ là 1:1 trên giấy. Nhân sẽ dán các mảnh đá màu lên cái bản giấy này, mặt phải dán vào giấy. Sau đó thì các mảnh tranh lớn được đưa vào nhà thờ, áp cái phần mặt đá vào cái lớp vữa ở trên tường, rồi mới bóc cái lớp giấy ra. Thì cuối cùng thì nghệ nhân phải chỉnh sửa lại thủ công từng cái chi tiết nhỏ nhất để mà trên tường nó đảm bảo được cái sự hoàn hảo. Và nằm bên trái của nhà thờ, các bạn sẽ thấy một cái mái che được nâng đỡ bởi các cột trụ đá jasper xám tím này. Thì bên dưới mái che này là một cái phần đoạn đường đá cũ. Thì đây chính là cái tọa độ quan trọng nhất của cái nhà thờ này, và cũng là nơi mà tạo nên cái tên nhà thờ là Chúa Cứu Thế trên máu đổ. Bởi vì chính những cái viên đá trên đoạn đường dưới cái mái che này đã dính máu của Sa Hoàng Alexander II trong cuộc thảm sát hơn 140 năm trước. Thì vị Sa Hoàng này chính là chủ nhân của ngôi mộ màu xanh trong nhà thờ Peter and Paul mà ở tập trước á, Thọ có giới thiệu và hứa là sẽ qua tập này kể cho mọi người nghe đó. Thì bạn nào chưa xem có thể mở lại ủng hộ Thọ nha. Thì vào ngày 13 tháng 3 năm 1881, Sa Hoàng Alexander II đã bị ám sát. Đây không chỉ là một cái vụ giết người chính trị, mà là một trong những cái sự kiện kịch tính và bi thảm trong lịch sử hoàng gia thế giới. Trước đó thì ông đã bị ám sát hụt 5 lần nhưng mà không có thành. Vào sáng Chủ nhật là Sa Hoàng vẫn đi duyệt binh như thường lệ, bất chấp những cái lời cảnh báo về các âm mưu ám sát. Ông vẫn di chuyển trên chiếc xe ngựa bọc thép. Khi mà cái đoàn xe đi dọc bờ kênh mà khi nãy mình đi vào á, thì một thành viên của nhóm ám sát đã ném một cái gói thuốc nổ vào gầm xe. Một cái tiếng nổ lớn vang lên, xe ngựa bị hư hại, một số lính canh và người qua đường đã bị thương. Nhưng mà Sa Hoàng lúc này là hoàn toàn bình an. Tưởng chừng là cái vụ ám sát này không có thành như là lần trước rồi đó, nhưng mà không nha. Thay vì là ra lệnh cho tài xế là lao đi thật nhanh để lánh nạn đi, nhưng mà Sa Hoàng Alexander II với cái bản tính nhân hậu và sự dũng cảm hơi có phần là chủ quan đã bước ra khỏi xe để hỏi thăm những cái người lính bị thương và muốn nhìn thấy mặt kẻ vừa ám sát mình. Thì lợi dụng lúc mà đám đông đang hỗn loạn và sự chú ý đổ dồn về cái kẻ mà đã vừa mới bị bắt á, thì một cái sát thủ thứ hai lúc này đã bí mật tiến lại gần. Khi mà Sa Hoàng chỉ còn cách hắn vài bước chân, hắn đã la lên: "Còn quá sớm để tạ ơn Chúa rồi", và ném một cái quả bom thứ hai ngay dưới chân ông luôn. Tiếng nổ thứ hai này còn kinh khủng hơn nhiều, nó thổi bay đi cái đôi chân của Sa Hoàng và làm sát thủ cũng bị thương rất là nặng. Khung cảnh lúc bấy giờ cực kỳ là bi thảm. Sa Hoàng nằm trên tuyết trắng đã nhuốm đỏ, xung quanh là những cái mảnh vụn của lan can sắt và đá lát đường đầy máu của ông. Ông đã thào thào: "Hãy đưa ta về cung điện để ta được chết ở đó."
Sau đó thì ông đã được đưa lên xe kéo về cung điện mùa đông. Thì vài giờ sau đó thì vị Sa Hoàng qua đời trong vòng tay của gia đình, ngay trước mặt người con trai là Alexander III và đứa cháu nội là Nicholas II, vị hoàng đế cuối cùng của nước Nga. Thì cái chết của ông là một cái chương rất là đau đớn và trớ trêu nghịch lý của lịch sử nước Nga. Ở tập trước mình có nói cho mọi người nghe là Sa Hoàng Alexander II được gọi là Sa Hoàng giải phóng vì chính ông đã cho giải phóng nông nô. Thì vào thời phong kiến, nước Nga vẫn duy trì cái chế độ nông nô. Nông nô không có quyền tự do cá nhân, buộc phải lao động sản xuất trên đất của địa chủ và nộp tô thuế. Nông nô không thể tự ý rời bỏ cái mảnh đất mình canh tác. Nếu mà địa chủ bán đất thì nông nô cũng bị bán cùng với cái mảnh đất đó. Thì Sa Hoàng Alexander II hiểu rằng là nếu mà không thay đổi thì nước Nga sẽ sụp đổ, bởi vì là nông dân không có quyền sở hữu đất nên là họ không có động lực để mà sản xuất. Nước Nga đã bị tụt hậu xa so với cuộc cách mạng công nghiệp ở Anh, ở Pháp. Quân đội Nga yếu kém vì đa số binh lính là nông nô, mù chữ, thiếu cái tinh thần chiến đấu. Thêm vào đó là các cuộc nổi dậy của nông dân xảy ra ở khắp mọi nơi. Alexander II đã có một cái câu nổi tiếng là thà chúng ta giải phóng nông nô từ trên xuống còn hơn là đợi họ tự giải phóng mình bằng cách vùng dậy từ dưới lên. Thì sau khi mà ký sắc lệnh giải phóng nông nô, mọi người nghĩ đi, theo cái lẽ thường tình thì đáng lẽ ra ông phải được xem là người có công và dân chúng phải vui vì cái điều đó, đúng không? Nhưng mà ông lại rơi vào một cái tình huống bi kịch của cái người đứng giữa. Ở phe địa chủ quý tộc á, thì tất nhiên rồi, họ tức giận vì mất đi một cái nguồn lao động miễn phí và tay sai. Còn phe nông dân thì họ lại thất vọng vì họ cho là họ tự do về thân xác, nhưng mà họ trách Sa Hoàng là đã không lấy đất á, từ địa chủ chia về cho họ, và họ phải trả góp một cái số tiền rất lớn để mua lại cái mảnh đất mà mình cày cấy. Thì họ cảm thấy là mình bị lừa. Còn một cái phe nữa gọi là phe cách mạng, thì đây chính là những cái kẻ mà trực tiếp đã ra tay. Thì họ là cái tầng lớp tri thức và trung lưu. Họ cho rằng là cái cải cách của Sa Hoàng chỉ là nửa vời thôi, chỉ là một cái bẫy để mà duy trì chế độ phong kiến. Họ tin rằng là chỉ có cách là tiêu diệt tận gốc cái người mà đứng đầu là chế độ Sa Hoàng á, thì mới có thể thay đổi hoàn toàn xã hội. Thì họ tự cho họ là họ đại diện cho nhân dân, nhưng mà thực tế là cách làm của họ là dùng bạo lực cực đoan, khủng bố. Cái chết của Alexander II đã phản tác dụng hoàn toàn. Con trai ông khi mà thấy cha mình chết một cái cách như vậy thì ông rất là tức giận và đã thu hồi mọi cái cải cách, thắt chặt kiểm soát và trở nên là cực kỳ độc tài. Thì chính cái điều này lại tích tụ mâu thuẫn ngày càng để rồi một ngày là bùng nổ thành một cái cuộc cách mạng Nga năm 1917, kết thúc hoàn toàn cái triều đại Romanov. Việc nhà thờ máu đổ còn tồn tại đến ngày nay cũng là một cái câu chuyện phép màu tâm linh thật sự, bởi vì là vào thời chính quyền Xô Viết thì họ theo cái chủ nghĩa là vô thần, và các nhà thờ được xem là tàn dư của chế độ cũ, nên là nhà thờ này đã bị ra lệnh là đặt mìn để phá hủy và dỡ bỏ vào năm 1941. Nhưng mà đúng cái lúc mà kế hoạch phá vỡ sắp diễn ra thì chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ và các chuyên gia phá vỡ đã phải ra mặt trận. Nhờ vậy mà nhà thờ đã tạm thời là thoát nạn trong cuộc chiến tranh suốt 900 ngày đêm bị phát xít Đức bao vây. Thì Leningrad là tên của Saint Petersburg ngày xưa bị ném bom dữ dội. Có một cái câu chuyện khó tin là có một cái quả bom rất là lớn của Đức đã rơi xuống xuyên qua cái mái vòm chính của nhà thờ, nhưng mà nó lại không có nổ. Nó nằm im lìm trong cái đống đổ nát suốt 20 năm cho đến khi mà những cái người thợ sửa chữa phát hiện ra vào năm 1961. Nếu mà cái quả bom đó nó nổ thì đừng nói tới những cái bộ tranh mosaic bên trong hay là khu vực máu đổ, mà tất cả sẽ tan thành mây khói. Dù là không có bị sụp đổ hoàn toàn, nhưng mà nhà thờ cũng bị hư hại nhiều. Người ta đã phải mất 27 năm từ 1970 đến 1997 để trùng tu tỉ mỉ từng cái mảnh đá nhỏ, lâu hơn cả cái thời gian xây dựng ban đầu, để giúp nhà thờ quay lại cái vẻ đẹp lộng lẫy như là ngày xưa. Thỏ đã tham quan xong nhà thờ Chúa Cứu Thế trên máu đổ
Tối nay thì mình sẽ quay về nấu cơm, ăn chung với món ăn Trung Hoa mà hôm qua mình ăn không hết á, mình đem về mình bỏ tủ lạnh thì hôm nay mình lấy ra mình ăn. Thì thôi chắc là mình sẽ kết thúc tập này ở đây. Rất cảm ơn mọi người đã chọn xem kênh của Thỏ và dành thời gian để xem đến tận đây. Trong tập tiếp theo thì Thỏ sẽ có một cái màn nghịch tuyết đã đời vào buổi sáng. Sau đó thì Thỏ đã đến tham quan bảo tàng nước Nga thu nhỏ. Cái bảo tàng này rất là thú vị mà mình muốn giới thiệu đến mọi người. Mình đã bị mê mẩn ở đây suốt một ngày luôn. Đến nước Nga vào mùa đông thì không thể không thử trò chơi mùa đông của Nga đúng không? Mình cũng cài đặt thử chơi trượt băng. Mình đã có những cái kỷ niệm rất là vui tại sân băng và đã gặp được những người bạn Nga rất là tốt bụng và nhiệt tình. Hãy đón xem hành trình tiếp theo của mình ở đất nước Nga và cụ thể là Saint Petersburg diễn ra như thế nào nha. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, share, để lại một comment bên dưới và đặc biệt cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình nha. Và cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ đi thôi. Bye.